trong bối cảnh xung đột giữa Israel và Iran đang tiếp tục leo thang nguy hiểm. Các quốc gia trên khắp thế giới đang nỗ lực sơ tán công dân khỏi Israel và Iran ở trong bối cảnh các chuyến bay bị hủy bỏ và không phận đóng cửa do xung đột leo thang ở Trung Đông. Thì nếu mà mọi người có đọc tin thì hôm bữa Israel và chiến sự với Iran thì trong vòng nửa tháng thì người dân ở Tehran phải di tản ra khắp khỏi thủ đô, đi tới những cái vùng ven hoặc là lên phía Bắc để mà lánh nạn. Sau khi chiến sự tạm ổn định thì mọi người bắt đầu di tản trở về Tehran cho sự nghiệp cũng như là công việc kinh doanh làm ăn của mình. Rồi bây giờ mình sẽ di chuyển tới coi những cái ngôi nhà bị sụp đổ và bị bắn bởi Israel nha. Đi. Rồi sáng nay mình được bên đài truyền hình Iran dắt đi tham quan để coi phản ứng của người Việt so với Iran, con người và ẩm thực của Iran như thế nào và những cái công trình lịch sử văn hóa bên này. Bây giờ công tác chuẩn bị này, gắn máy móc đồ lên xe rồi nè. Bên đây là team sản xuất chương trình của kênh truyền hình Sinbad TV. Đi mình lên xe nha. Hello, how's it going? Are you okay? What are you doing? When you are talking, when you start talking with each other, it's record your sound. So you are US, American or Iranian? My parents are Iranian. But Yeah. you are American. I was born in Dallas, Texas. Yeah. I was born in Dallas, Texas. So you have a passport American. Yes, Oh, you have two nationality. I guess. Yeah. Đặc biệt hai người có hai quốc tịch, mà hai quốc tịch này đó là nhau. There's a lot of Vietnamese in Dallas. Yeah, a lot. Yeah. What do you think is the main job they have? They're doing now. There you go. Many Yeah. shop now is Vietnamese. Yeah. It was different because there was no traffic. There was nobody here. Because people stay home. They went to other cities. الو نگاه کن من اونجا سلام من اونجایی که پایین آخرین چهارراه سمت راستت ببر. دست در نکن. So around how many people get injury? Over 1,000 died. 1,000 died. Yeah, over. 1,000. Ở khu vực này rất là nhạy cảm nha, phải có giấy phép thì mới có thể quay phim chụp hình được. Trong cái tình hình nói chung là rất là nhạy cảm như thế này. Chính quyền tới Vừa mới tới là có chính quyền tới để kiểm tra xem có giấy phép để ghi hình ở khu vực này không. Bởi vì người ta sợ mình giống như đưa tin không có chính thống á. Cũng may là đài truyền hình này có gọi là giấy phép. Rồi ok rồi đó. Cho tiếp tục quay phim mình kìa. Ok đúng không? Đây rồi đó. Khu vực này nhạy cảm quá bởi vì ở đây xung quanh rất là nhiều người tai mắt của chính phủ bảo vệ những cái công trình mà bị tấn công. Đây mình đứng đây hồi trước là một cái căn chung cư của người dân ha, mà bị Israel tấn công. Trời ơi, cả một cái chung cư mà sập luôn mọi người thấy nè. Và người ta phải di tản đi. Bắn sao mà từ Israel bắn xuyên qua đây luôn. Giờ chỉ còn là một đống đổ nát thôi. Trời ơi, thấy sụp đổ rồi bê tông cốt thép đồ bể hết trơn luôn. Mà ở đây người ta đã dọn sơ rồi đó, chứ hồi trước là ở đây sụp đổ rất là kinh hoàng. Hình như là tấn công ban đêm hay sao lúc mà người ta đang ngủ. Bởi vì thấy là không chỉ tấn công vô những cái tòa nhà chính phủ ha, mà còn bắn phá vô nhà dân nữa. Là những cái khu định cư của người dân. Mà ở này là ở ngoài vùng ven nha, chứ không phải là ở trung tâm của Tehran. Từ trung tâm thì mình phải ra đây tới tầm 30-40 phút thì mới tới. They were trying to kill a scientist here and they ended up killing everybody that lived here. Very similar to what happened in Gaza. Because the majority of these people here got martyred. Hỏi ra thì mới biết là muốn sát hại, ám sát một nhà khoa học chuyên chế tạo vũ khí á. Họ sống ở bên đây mà bắn sao mà rơi qua bên này là nhà dân. Bởi vì họ nói là Israel có thể tấn công ngay cả dân thường hoặc là ngay cả trẻ em nữa. Rất là nhiều người ở dãy Gaza và Palestine bị sát hại bởi người Israel. Quá trời một cảnh rất là kinh hoàng. Lần đầu tiên mình đứng ngay một cái khung cảnh rất là tan hoang như vậy mới thấy là chiến tranh thảm khốc như thế nào ha. Đây mọi người thấy một cái vết giống như vết gì đó đổ bắn lên tới đây luôn nè. Quá trời đổ nát rồi. Quá tan hoang rồi. Theo như người ta nói là không nên tới những chỗ này tại vì Iran rất là nhạy cảm. Tới những chỗ này người ta nghĩ mình là gián điệp á. Nên mình tới đây để tham quan thôi chứ không phải là tới đây để nhìn ngó chiến sự gì liên quan tới chính trị gì hết á. Người dân Iran cũng khuyến khích mình là không nên tới những cái khu vực này. Bởi vì trong thời điểm này rất là nhạy cảm. So you could see this was people lived here.
You know, this here too, you know? It's the whole apartment. Yeah. Be careful, there's glass and things like that. Sao bạn nhắm vô mà qua đúng cái này là không đi lạc qua nước khác trời. Ồ, cài định vị á. They have the picture on the wall over there. We can go look. Tôi dùng để tưởng nhớ người đã khuất. Mọi người thấy là những thành viên sống ở căn nhà này hình như là có tiếp viên hàng không nữa hay sao ấy. Và một ông chú, người cô này nữa nè. Đây có bản tưởng nhớ. What does it mean? This one? It says that the martyrs are alive. So it's father, daughter, wife. So this is a picture of the people that lived here. So these people, these are regular people. You know, they're not army or anything like that. It's very terrible. Yeah. I can see how it's terrible in Gaza right now, in Israel, in Palestine. Yeah. Sorry for the people who affected by the war. Right. What do you think? Why they need to kill one person and they ended up killing a lot of innocent people? Rất là hạnh phúc khi mà mình ở một đất nước mà nó không có chiến tranh giống như Việt Nam. Because I living in a very, a peaceful country, but right now I standing here, I can feel how horrible it is back to that time. Một nhóm bạn học sinh mới tan trường về nhà. Mấy em này thì sống gần đây nên được nhà đài mời vô để mà sẵn hỏi luôn vài chuyện mà các em đã chứng kiến vào đêm đó. Cháu ở sau chỗ này vài dãy nhà. Chỗ này trước kia là một cái siêu thị nhỏ, con hay lại đây để mà mua đồ. This was a supermarket. Lúc đó thì hình như là khoảng 3 giờ sáng. Con đang ngủ thì ba mẹ gọi dậy sau một tiếng nổ lớn. Sau đó thì cả nhà cùng bỏ chạy. Tới sáng thì mới quay lại thì thấy là mọi thứ đã tan hoang. Nhiều người hàng xóm đã không còn nữa. Để tưởng niệm những nạn nhân, mình đã mua một ít bông, cầu cho gia đình này được an nghỉ và siêu sinh. Okay, thank you. God bless you. Thank you. Ồ, có anh này rất là lịch lãm với cái bộ râu rất là ấn tượng, rất là dài. Anh này cũng sống gần đây và cũng là nhân chứng. Tất cả đều là hàng xóm rất là tốt bụng. Từ hồi chiến tranh Iraq tới giờ thì tôi mới nghe lại tiếng nổ kinh hoàng như thế. Không có bất kỳ cảnh báo nào trước về đợt tấn công này, nên ai cũng rất là bàng hoàng và khiếp sợ. Vậy là không có bất kỳ cảnh báo nào trước chứ. Ngủ rồi nghe cái đùng vậy thôi. Hú hồn, quảng hồn. You're from Ahle Isfahan, inshallah. Yes. He's from Isfahan, and in Isfahan, they started attacking Isfahan around the 4th, 5th day. His brother was a farmer, and his brother got martyred. His brother got killed in those first days. And they don't even know if there was a scientist that lived close. Said that it was a poor neighborhood that they attacked. It wasn't a rich neighborhood. It wasn't even somewhere. It wasn't somewhere where scientists would live. He says he knew one of the people that was killed, and they weren't involved in anything military either. Had a good time. Mercy. Kai, his mother, his wife was martyred in this building. Thì có thể thấy là anh này là nhân chứng rõ ràng nhất, vợ của anh ta cũng vừa mất. Chính quyền đang sắp xếp chỗ tạm trú cho ông chú ở dưới phố gần đây thôi. Ông chú nói là đang ngủ thì giật mình tỉnh dậy bởi một tiếng sụp đổ rất là lớn. Tỉnh dậy thì thấy mình đã bị thổi bay đi, còn vợ ông thì bị một tảng bê tông sập đè chết. Sau đó thì chú còn phải điều trị chứng hoảng loạn suốt hết mấy tuần. Ở khắp nước Iran thôi có ngàn người tử vong và thương vong trong cuộc tấn công vừa rồi của Israel. Ôi, bụng ở dưới lên nó tại bị đổ sập đó thấy không? Nè cái chỗ tầng hầm mà nãy mình nhìn thấy nè. Đổ sập ở dưới. Trời ơi. Tội quá trời luôn. Ta tụng kinh giống như cầu siêu á. Giờ tẩm liệm nè. Nghe tiếng khóc không? Trời ơi, ta khóc gào thét kìa. Trời ơi. Thì chúc cho người dân Iran và đất nước Iran sẽ mau chóng được hồi phục trở lại. Mọi nơi nào thì cũng được hòa bình chứ không có phải xảy ra những cái cảnh tang thương như thế này. Tại vì khi mình nhìn thấy vậy thì mình cảm thấy rất là đau lòng. Và phải chạy chặt.
ghê lắm hả? Would your parents talk about the Vietnam War? Bố mẹ của chị có trải qua cái chiến tranh của Việt Nam không? Khi mà chiến tranh nó xảy ra ở Việt Nam á, thì ba mẹ thì không có, cho nên là cũng chỉ So kể she lại thôi. was saying that They said if you'd like, they have some tea in their house they could bring. Very kind of you. Yeah. Merci, lotsa inshallah. Khayli ma'am. Vale. That's how Iranians are. They invite people. Very friendly. Yes. Để hiểu rõ về căng thẳng giữa Israel và Iran, chúng ta cần nhìn lại một cái hành trình từ đồng minh thân thiết trở thành kẻ thù không đội trời chung, giai đoạn từ 1948 đến năm 1979, dưới thời kỳ của vua Shah của triều đại Pahlavi. Iran là một trong những quốc gia Hồi giáo đầu tiên công nhận nhà nước Israel. Hai bên là đồng minh chiến lược, hợp tác chặt chẽ về quân sự, tình báo và năng lượng. Bước ngoặt là từ năm 1979, khi mà cách mạng Hồi giáo Iran thành công, chính quyền mới của các giáo sĩ đã cắt đứt quan hệ với Israel, gọi đây là một tiểu Satan, còn gọi Mỹ là đại Satan, và tuyên bố Israel là một trong những quốc gia không hợp pháp. Trong suốt 40 năm, hai nước không hề tấn công trực tiếp vào lãnh thổ của nhau mà chiến đấu qua các mặt trận gián tiếp. Iran đã cho xây dựng vòng đai lửa quanh Israel bằng cách hỗ trợ tài chính và vũ khí cho các nhóm vũ trang như là Hezbollah tại Liban, Hamas tại Gaza và Houthi tại Yemen. Iranian-backed militias, the Houthis in Yemen, Hamas in Gaza, and Hezbollah in Lebanon. Còn Israel coi việc Iran sở hữu vũ khí hạt nhân là mối đe dọa sinh tồn của quốc gia. Iran cáo buộc Israel đã thực hiện hàng loạt các vụ ám sát các nhà khoa học hạt nhân và các cuộc tấn công mạng vào nước này. Ngoài ra, Iran còn coi việc giải phóng Jerusalem là nghĩa vụ tôn giáo. Cả hai đều muốn trở thành cường quốc đứng đầu ở Trung Đông. Việc trỗi dậy của bên này đồng nghĩa với việc là mất an ninh của bên kia. Iran tuyên bố chương trình hạt nhân vì mục đích hòa bình. Nhưng mà Israel và phương Tây không tin tưởng, dẫn đến các biện pháp trừng phạt kinh tế khốc liệt đẩy Iran vào khủng hoảng lạm phát. Đó chính là các vấn đề chính khiến cho khu vực này luôn trong tình trạng không ai nhường ai suốt hơn 40 năm qua. Còn trên thế giới thì như thế nào? Ngoài Iran thì một số quốc gia Hồi giáo cũng cấm công dân nước mình đi tới Israel. Nếu vi phạm, họ có thể bị truy tố khi trở về nước như là Malaysia, Pakistan, Brunei, Bangladesh. Hộ chiếu trang bìa của những nước này có ghi rõ hộ chiếu này có giá trị đi tất cả các nước trên thế giới ngoại trừ Israel. Ngoài ra thì các nước ở khối Ả Rập như là Iraq, Kuwait, Oman, Qatar, Ả Rập Saudi v.v. sẽ từ chối nhập cảnh đối với bất kỳ ai, kể cả khách du lịch quốc tế, nếu trên hộ chiếu có đóng mộc của Israel. Bởi vậy, lời nhắc nhỏ cho những ai đi du lịch tới nước này, nhớ nhắc hải quan đóng mộc lên tờ giấy, chứ làm ơn đừng đóng lên hộ chiếu nha. Bởi đại sứ quán mới đưa người Việt đi lánh nạn đó, đưa về đó. Thì chiến tranh nửa tháng rồi, quốc tế mới can thiệp vô mới tạm ngưng đó. Nhưng mà bữa giờ nghe đọc tin đâu thấy rụt rịch chuẩn bị nữa rồi kìa. Điều đặc biệt của thủ đô Tehran là mọi người biết gì không? Ở đây là một trong những thành phố thủ đô hiếm hoi. Salam alaikum. Salam. Ông bảo vệ là không cho, cảnh vệ lại nói là ở đây không được quay bằng máy cơ mà phải quay bằng máy điện thoại mới chịu. Tại ở đây có một cái tầm nhìn quá trời đã cả thành phố Tehran luôn. Sao mình là gián điệp hay gì? Nó Tehran là thủ đô duy nhất mà mình thấy là có một cái ngọn núi rất là cao nha, trên 4.000 m ở sát với thủ đô luôn. Bởi vì mà ở đây có người ta còn đi trượt tuyết nè, rồi lên đó có nhiều cái để vui chơi. Ai đi ngang phải chùm đầu chùm mặt lại chứ hả? Sợ lên tivi hả? Sợ lên truyền hình. Merci. Họ ở đây không có gì hết trơn, có hù à. Quay đi để cho biết là gì được ai. Đó, ở thủ đô mà có cây cầu này đầu tư cũng rất là ok để du khách rồi người dân cũng thể đi bộ. Một cái điều mà mình không thích ở Tehran là biết gì không? Quá trời là kẹt xe rồi. Đi từ chỗ này tới chỗ kia không mà bữa kẹt xe 2 tiếng đồng hồ dã man thiệt. Mà buổi trưa cũng kẹt, buổi chiều cũng kẹt. Giờ này thấy ùn ứ rồi đó. Ở thủ đô Tehran nếu mà trời trong á là mình có thể thấy nguyên một cái dãy núi luôn ở phía bắc của Tehran. Mà dãy núi này có tuyết ở trển đó nha. Rồi lên đây mình có thể bắt cáp treo để đi lên đỉnh của đỉnh núi cao khoảng 3.900 m. Nhìn tuyết đẹp ha. Núi tuyết mà ngay giữa thành phố luôn trời. Ở này mùa thu hả, cho chỗ này cây màu đổi lá đồ. Mùa thu ở phía bắc Iran rất là đã bởi vì cây lá đổi màu.
Rồi đâu gặp anh này thấy cưng quá trời luôn, giúp đỡ dắt đi chơi vòng. Còn giờ hả, còn kêu giùm taxi nữa nè, chở đi nữa. Ăn đồ bên này ngán quá, nhờ anh này kiếm một cái khách sạn ở nhà hàng Trung Quốc để đi ăn đi. Anh trả giá cho mình luôn á. Sorry. Dạ. He knows exactly the direction. Show me, buddy. He knows exactly the restaurant and the located where as well. Rồi rồi. There you go. Yeah. Take care. You are very nice, beautiful. Tomorrow you must come to choice. Trời ơi, đi taxi gì đâu mà đi 7-8 cây mà có 1,5 đô à. 1,5 triệu tiền Rio đi có 1,5 đô à. Chưa tới 1,5 đô nữa có 1 đô à. Ồ. Chưa có 25.000 mà đi 7-8 cây số rồi. You are from Vietnam. Yeah, Vietnam. How is Tehran? Tehran is excellent. Beautiful. There are too pollution to breathe. Too pollution, quá ô nhiễm mà kìa. Pollution to breathe. Đây là bạn xin nha, sẽ dắt mình đi Tocho, đi cáp treo ở phía bắc của Iran nha. Hello everyone, my name is Sina from Tehran, Iran. How many times you been in Vietnam? 1 month is in Vietnam. Visit Hanoi, Ninh Bình. Ninh Bình. Yeah. Wow, a lot. Đà Lạt, Đà Nẵng, Thôi Hoa, Saigon, Dữ vậy? Hồ Chí Minh. Very beautiful. Go alone or with your wife? Me and my wife. Is it easy for you to get a Vietnamese visa? Travel visa? Visa is easy. Now, not easy, it's hard. No. Hồi trước thì dễ xin visa Việt Nam, giờ khó lắm. Nè mấy bạn này đi giật tuyết nè. Which city you like the most in Iran? If you like the Yazd. Yazd city and Shiraz. Are they cold? Yeah. Do you want? No, it's okay. Từ đây mà để đi bộ lên tới trên đỉnh núi 3.900m là cỡ 6-7 tiếng đồng hồ. Ở đây có cáp treo, đây là một trong những cáp treo dài nhất ở Iran đây. Và trên thế giới hình như là gần 8 cây số hay sao? The Iranian people only one wife. Thấy chưa, đừng có ai đồn là người Hồi được lấy 3 người vợ nha. Bên này người ta chung thủy, ta lấy chỉ có 1 người vợ thôi. Vietnam. Yeah. Nice to meet you. Quá trời cao kìa, núi kìa. Đây bữa ăn truyền thống của người Iran nè, bữa giờ ăn kebab đồ ngán không mùa nội luôn. Nay đỡ hơn xíu là có bánh mì. Giờ mới được ăn kiều á. Mà cái mùi này quá trời hăng rồi, ăn không nổi luôn á. Cù ở bên cái gì đó Tân Cương mình sao dễ ăn không có mùi nha. Mà qua đây mùi quá trời hăng rồi, nuốt không nổi luôn. Này gọi là gì biết không, má cù nè. Bên đây thích ăn đầu cù, giò cù nữa nè, đây giò cù. Cái giò cù phải chi có chân gà đảo á. Còn chân cù này không mê lắm. How to eat? Hai bạn này dễ thương quá, ngày nào cũng dắt đi chơi chứ nè. What's the name of food? Kalapacha. We were talking about the nails. Yeah. But it's a job. The only thing that it is that it's a job that you don't need to speak English. Oh, yeah. That much. Yeah. You just That's also one of it. You have the book. You say, I want that color. I want this. That's it. Yeah, I can see. Finish. Trời ơi, chơi rồi dễ thương. Miu. Ôi, con nào cũng bự chứ, lông dày ghê luôn. Ôi, một ổ mèo ngoài đường nè. Dễ thương quá, mèo nào cũng đẹp chứ. Ở bên mình á, nuôi mèo phải nhốt trong nhà giấu, sợ bị bắt, sợ bị bẫy. Còn bên đây mèo ngoài đường đẹp đẹp không vậy nè. Mèo ở đây đặc biệt là không cho vô nhà, chỉ được ở ngoài đường thôi. Cái này mèo quang á mà đẹp cái này nè. Hay đứng ở tiệm pizza kebab này để cho ta được cho ta ăn nè. Ôi
ơi, chào buổi sáng từ Musale hả? Một cái ngôi làng gần 1000 năm tuổi ở phía đông bắc của Iran. Chỗ này thì cách Tehran thủ đô là khoảng 70 cây số. Đặc biệt của ngôi làng này là mọi người biết gì không? Đi trên đường nhưng mà giống như đi trên nóc nhà. Mà đi trên nóc nhà tưởng đâu đang đi trên đường. Này đang đứng trên nóc nhà của người ta nè. Tại vì nhà ở đây tầng tầng lớp lên ha, mình thấy là giống ở Ý chưa? Giống phía Nam Ý cũng nhà tầng tầng lên vậy nè. Nhìn đây cảnh cũng đẹp lắm chỗ, một cái vịnh núi mà người ta xây nhà dọc theo đường núi đẹp ghê hết, đằng đó có thánh đường nữa nè. Thấy ai cũng đứng trên nóc nhà hết trơn, nhưng mà thật ra người ta đang đi bộ á. Mà ở đây nguy hiểm quá trời, cao vậy mà không có làm hành lang gì hết trơn. Hên đó là mấy ông bên đọ hồi này không có xỉn á, không có nhậu á, chứ tối mà nhậu đi đường này chắc lọt xuống đây luôn quá. Đặc biệt của thành phố, của ngôi làng này là không có xe cộ nha. Xe hơi không đi được mà chỉ có thể đi bộ thôi. Bởi vì ai mà đặt khách sạn ở trên đó là thôi, dắt vali quải trà đậu luôn. Nè, cái này là ống khói nè. Ở dưới là cái bếp á. Rồi ta làm ống khói để đưa lên đây. Cái nóc nhà bắt vô cái đường gì nè, đi. Một cái nghịch cảnh của đi du lịch Iran đó là cái gì? Bị cấm vận. Không thể nào mà đặt khách sạn được ở trên những cái trang đặt phòng thông dụng. Rồi bị bởi vì không thể nào mà thanh toán online được. Visa Mastercard mọi người không thể nào thanh toán, bởi vì mà chỉ còn cách là mình tới đây xong rồi mới tìm nhờ cò dắt đi tìm khách sạn. Cò đi có một vòng thôi mà thu được 2 triệu luôn, ghê chưa? 2 triệu bên này là cũng 2 đô rồi đó. Ở đây quán cà phê hả? Salam. Uống cà phê không? Thấy cũng sang xà xịn sò ghê nè. Đây mấy bạn bán cà phê nè. Từ Tehran lên mới có 20 tuổi, bạn này 21 tuổi nè. Còn bạn giữa nhiêu tuổi? Cũng 20 tuổi luôn. 21 tuổi trời ơi. Toàn người dân 20, 21 không à. Thôi mấy bạn này toàn là đôi 10 không nè. Ai tin nổi không? Có ai muốn làm dâu Iran không? Làm dâu Ba Tư không? Mà mấy bạn này nói là rất là muốn tới Việt Nam chơi mà sao visa Việt Nam khó à. Visa Việt Nam khó đậu, nhất là mấy cái nước Hồi giáo như là ở Trung Đông là thôi rất là khó xin visa đi Việt Nam du lịch. Mà trong khi giờ người ta đã mở visa miễn phí cho người Việt mình vô đó nha, không tốn tiền luôn, hoàn toàn miễn visa. Iran bây giờ rất là cởi mở với Việt Nam. Hello Việt Nam. Hello Việt Nam. Vietnam. Hello Yeah. Vietnam. Trên này đa phần xài ga để nấu ăn, sưởi ấm nè, bởi vậy người ta sáng sớm mấy ông bác này đi đợi ga trên những cái sườn núi này quải luôn trời. Lấy thảm trang trí ha. Con này đâu phải thảm đâu phải không? Cái này gì á? Treo. À bánh tráng trái cây khô. Cán ra nè. Giống như mứt vậy đó. Đây là khu bazaar gọi là chợ nè. Cái này bán hàng cho khách du lịch. Đây là tất cả những các loại hương liệu, dược liệu thảo mộc của Iran đây. Này hoa tùng gì, nấm tùng nhung cái gì ta? Watermint. Hả? Menthol. Mint. Watermint. Nước. Nước bạc hà. Menthol. English. Giống cái kẹo menthol mình ăn á. Đây là mọi người thấy nè, tầng lên nè. Giống mấy ngôi làng cổ Trung Quốc ghê á, view này nè. Hướng nhìn này đẹp nè. Giống cái ngôi làng Sắc Đạt ở Tứ Xuyên nè, thấy không? Ở đây ta xây nhà đẹp ghê á, tầng trồng lên. Ôi ngôi làng này hình như là 4 mùa nào cũng rất là tuyệt mỹ nha. Mùa xuân, mùa thu ở đây cây lá đổi màu đồ. Mùa đông thì có tuyết nữa đó. Giờ này sao người ta còn ngủ đông, giờ mới biết ngủ đông là cái gì ấy. 1, 2 giờ sáng chưa ai thức hết trơn. Ở đây mùa đông mà không thấy ánh sáng luôn, bởi vậy mà cứ ngủ hoài. Kí, nè. Chó lên nóc nhà người ta nằm luôn nè. Dưới có quán cà phê rồi có view nhìn hướng Nghĩa Trang rồi nữa kìa. Bên kia kìa. Nghĩa Trang mây phủ là phà bên kia. Dưới đó có con suối nữa kìa. Bao quanh một cái ngôi làng nhìn cũng thơ mộng ghê nên thơ.
Thôi xuống đó mình ngồi một miếng đi. Ở ngoài nghe đồn không à? Ở ngoài không tới nghe đồn không? Nghe Iran sợ thấy mùa nội. Nghe ba cái tăng nó sợ rồi. You work here? Rồi vô tới. Nghe tới Iran thấy ớn hơn. Nghe đồn người ta. Thì nghe chiến tranh người ta sợ rồi đó. Bye bye cô nha. Bye bye. Hey, bye bye khách sạn nha, đi tiếp hành trình. Ủa rồi bỏ ra ở đây cho người đẩy hành lý của mình đó hả? Thấy hành lý ham hơn rồi. Đây nhiều người làm dịch vụ này ha, đẩy hành lý. Bởi vì ở đây quá cao đi phải đẩy hành lý vậy nè. Ôi giờ sương xuống rồi nè. Sương quá dày, tưới sắp rơi cái gì đó. 11 giờ đêm mình sẽ lên tàu. Mình sẽ đi tới thành phố gọi là điểm hành hương rất là quan trọng và lớn ở Iran. Đây những người đi hành hương nè. Nhìn phong cách mặc đồ rất là ba tư. Những nhà lãnh tụ tối cao. Đây ở nhà ga này gặp được rất nhiều quốc tịch. Mọi người đón coi là những anh này quốc tịch nào nè. Afghanistan. Afghanistan. Where are you from? Afghanistan. Afghanistan, Pakistan. Afghanistan. Afghanistan. Afghanistan, Afghanistan. Nice to meet you. Rồi có ông Thổ Nhĩ Kỳ mới đó đi mất tiêu rồi. Bây giờ sẽ bắt xe để đi Mashhad, thành phố lớn thứ hai của Iran. Thì cũng cho chung giờ thôi. Đây là nhà ga Iran đây. Nhà ga ở Tehran. Hỏi là sao không mặc áo lạnh thì cuối cùng tặng luôn cái áo. Rồi bé này tội nghiệp quá, đứng ở ngay nhà ga mà lạnh quá không có đồ mặc luôn, đi bán hàng rong không biết chữ luôn, dùng phần mềm dịch mà đọc không được. Cho ấm nha, giữ ấm đêm nay rất là lạnh ở nhà ga. Đâu mà vừa ý người luôn á. Daddy. One. Only one. Rồi đồ mồ côi á. Ông này ông nói mồ côi nè. Bé mồ côi. Không có tiền. Hả? Ở bên Việt Nam để em giờ nuôi luôn. Dễ thương quá trời. Tình hiền lành á. Like. Nè cô cho like. Vô trong để coi tàu của Iran như thế nào nha. Tượng đài để tưởng niệm ngày khánh thành đường ray của Iran. Đây là bên trong nhà ga của Tehran đây. Nói cho coi nè, chữ viết cũng ở Ba Tư Ả Rập. Còn số thì cũng là số Ả Rập luôn, Ba Tư. Đố mai đọc được luôn á, giờ không biết số hiệu chuyến bay rồi đi. Số tàu rồi đi lên tới đâu nữa nè. Ôi mai quá, có bạn này thấy mình khó khăn quá là giúp. Bạn mới đọc số rồi đọc chữ được bên này chứ. Mù chữ mù số luôn rồi. Biết đường đâu đi. Đi hồi chở tàu thế mà cố luôn. Nhìn lên cái bảng đó giờ cũng hết biết đường luôn rồi. Giờ hôm nay đi học tiếng Ba Tư nữa. Hồi đó đi Trung Quốc thấy khó khăn quá, quyết định học tiếng Trung Quốc. Giờ hôm nay học thêm tiếng Ba Tư nữa. Viết ra số Latin gì đi cho dễ. Fadak. Fadak. C. Fadak. Which one from the top I can... Đây là nhà ga của Iran, Tehran. Bây giờ mình sẽ lên tàu nha, đúng giờ rồi. Tưởng đó là bị trễ do bộ tuyết không à. Mà thôi là tàu vẫn chạy đúng giờ. Rồi xung quanh đây toàn là người Trung Đông thôi, hình như là chỉ có nhóm mình là người Đông Nam Á duy nhất luôn. Bây giờ mình vô trong để coi là tàu xe lửa của Trung Quốc như thế nào, quên xe lửa của Iran như thế nào nha. Để là có sang xịn mịn không? Đó, bây giờ bước ra ngoài để đi. Ôi đây là xe lửa của Iran đây bà con ơi, này là gì giống phòng VIP vậy ta? Có 4 người ghế trong này nè, có đồ ăn luôn. Đặt vé bên này là được một suất ăn luôn á. Giờ lên tàu nha. Mình đặt ghế nằm để coi làm sao nha. Salam. Hello, how are you? Good. Tiếp viên mặc đồ cũng đẹp quá ha. Tiếp viên mặc đồ như trên máy bay vậy trời. Vui vậy bạn này là sinh viên phải không? Để kiểm tra vé nữa nè. Ôi. Hình như của mình là buồng nằm ngủ luôn á, có phòng riêng luôn. Rồi lên tàu nha, khởi hành. Thôi giờ mình tới tuyến đường ray của Iran. Đã quá vậy. Có chị em trời tối nay ngủ đã luôn hả? Dạ. Sao giống hàng thương gia quá vậy? Tạo đây thấy còn muốn xịn hơn bên Trung Quốc nữa trời.
Ôi có nước uống chuẩn bị sẵn nè. Bánh nè. Rồi gì đây? Ôi một cái túi có nút tay trong này nữa nè. Kem đánh răng bằng chải. Tai nghe. Ôi nè, như cái sàn luôn nè. Trời ơi có dép đi nữa. Thật phải đắt nha. Ôi nhỏ nó kêu một cái này chứ. Trời ơi. Ôi quá xịn rồi coi nè. Có chuyện gì đâu phòng. Chỉnh đèn. Cái coi, chuyện mắt. Ôi không ngờ này là công nghệ của Iran tự phát triển á. Tàu tự xây luôn nè mà cảm ứng luôn nè. Biết là toilet đâu có người hay không nè, gọi phục vụ nè. Chỉnh ngày chỉnh đêm vậy đây nữa nè. Ồ Chị đồ cho nó mát lên. mà toàn cảm ứng không mà. Muốn xịn hơn tàu của Trung Quốc nữa. Ôi mà đã hơn tàu của bên Nga luôn á đúng không? Mới lên cho có bánh ngọt nữa nè. Không, cá. Này khăn giấy, có khăn giấy nữa nè. Ôi mở ra được nữa nè. Cái này đóng lại được nữa nè. Đệm chăn ga bền trong này. Ồ. Ôi chăn ga gối đệm mà vậy vậy hả? Bây giờ phải tự làm mệt quá. Tưởng đâu lên có giường sẵn nằm. Bây giờ phải tự lo cái ổ của mình. Trời ơi phải tự làm hết trơn vậy hả? Kìa ai kìa. Trời ơi. Dạ. Già tới kìa. Kêu gì đi chị Trang? Trời ơi có tiếp viên giống như là ở trên máy bay vậy nè mọi người ơi. Ôi sao nó lọt cái lỗ. Lò ổ ngủ rồi. Giờ lò ổ ngủ. Giờ phải tự chải cái ga nữa nè. Rồi sáng ăn tối ăn trưa này nè. Để đời mà ăn đầy đủ. Ôi trà sữa, cà phê sữa nè. Gõ cửa bốc bốc bốc. Tới rồi hả? 9 giờ tới rồi đó. Ngồi ăn sáng. Bị quá trời đẹp mà kẻ. Ồ quá trời tiếc rồi. Ồ sáng xuống cà phê mà dựa vô đây ngồi coi view quá trời đã rồi nè. Ồ thế ghê á. Mà tao cũng lịch sự không? Kiểu không lẽ có người lạ nhét vô. Một phòng gì 4 giường. Mà nếu mua 3 giường thì được tặng giường. Mà đã rồi tính ra người có 1 triệu mà đi 835 cây số từ Tehran qua Mashhad. Từ thành phố lớn nhất của Iran sang thành phố lớn thứ nhì của Iran. Quá trời tiếc ngoài. Ôi cái view này hơi bị đẹp, cái view quá trời đã. Tối qua nằm mơ thấy có hộ chiếu của Iran trời. Ai có hộ chiếu Mỹ mình có hộ chiếu Iran. Xe lửa khách sạn vậy á. Khách sạn trên xe lửa. Tại thành phố này của Iran mình đã thấy được một trong những kỳ quan lộng lẫy và long lanh nhất cuộc đời. Yes, like Marco Polo. Sandbad is somebody. Sinbad á. Sinbad. Sinbad right? Yeah, in English Sinbad. Thuyền trưởng Sinbad á, sao mình coi á. Yeah, a character He's like a captain. Marco Polo. Captain Yeah, right? yeah. Vậy đúng rồi đó. Thôi hồi hộp quá lần đầu tiên được lên đài truyền hình Iran. Không biết sao phỏng vấn gì nữa đây. خب ما الان با 3 نفر هستیم از ویتنام تریسی و کای و چو راستش رو بخواین خیلی طول میکشه که من اسمشون رو حفظ کنم خیلی الان امروز تمام روز باشون بودیم We're gonna sit down and have a talk with you guys. Alright. What is Trung Milan? Trung Milan. Trần Mỹ Lan. What is that? Milan. Oh, In what? Italy. No, come again. No, not in Italy. It's in Vietnamese. Is that the name or the what? Trương Mỹ Lan. Oh my god. What is that? Nói đi cơ. Chị Trang nói trước đi. What is it? What is it? Also This is very sensitive, you know. Oh, you don't want to speak about it? The wrong side talk to bomb. No. Nói là sao? No, that. Độ Bắc Nam này. Yeah, now the government plan to build the high-speed train from the north to the south. How long is it going to take? The distance is 1,800 kilometers. Bao Yagi. In my country is facing a lot of disaster. Oh, there's a lot of hurricanes Landslide. in Vietnam. Yeah, also hurricane. Every summer, the hurricane come from the oceans. Phim Mai. Phim Mai kìa, bộ phim Mai bữa giờ. Phim Mai. Em không coi luôn á. Mà quên hết trơn rồi, quên hết. So you two haven't seen this movie? Yes. But you've seen it? You saw the movie? Coi chưa? You like it? It's okay? Yeah.
What's your favorite Vietnamese movie? Yeah, recently we are celebrating of independence, and recently there is a very famous movie in Vietnam about the in revolution. Okay, you like that? That yeah, it's very emotional. Anh trai say hi. Oh my god. Where is it? Okay. So actually that is the musical show, musical concert. So they gather a lot of celebrity, including the singer, the actor, the model, and they gather like some team and they compete with each other. It's like American Idol? Yeah, something like BTS. They perform. What's BTS? BTS is K-pop. Oh my god, you like K-pop? I don't like K-pop. I don't listen much of American music. I mostly listen to Vietnam music or Chinese music. Okay, who's your favorite? In Vietnam, there is a singer named Nu Phước Thịnh. Ah, that's my favorite. There's a Vietnamese song that you think Iranians would like. Nói một bài hát mà có thể nghĩ là người Iran muốn nghe. Thử suy nghĩ một bài hát đi. Yeah. Rồi cái lo thì mà lớn. Catch up. National anthem? It's a national music to celebrate when we have a independence. From China? It's America. Thì bài hát này nói về á là sau khi chiến thắng á thì mọi người ai cũng tưởng nhớ về Bác Hồ, cái người lãnh đạo vĩ đại của Việt Nam. DJ. Rồi Ngân 98. Rồi Ngân 98. Okay. The thing that make her to the jail is She's in jail? Yeah. What? She's selling like sản phẩm đó là sản phẩm gì? Giảm cân đấy gì? Giảm cân. She's selling like a fake medicine for the people. Really? Yes, something that help people to losing weight fastly. So yeah. The Vietnamese people are skinny. Đàm Vĩnh Hưng, rồi cái này ca trả lời đi. Ủa sao lại hỏi ông này? Đàm Vĩnh Hưng đi. Người Đàm Vĩnh Hưng có gì đâu mà nói. Chị Đan? Dạ. I'm sorry. Chị Dân. Chị Dân hả? Chị cha của Bắc á? Don Tour. Nam Thư. Nam Thư là ai nữa? Okay, Những viên hả? Người mẫu hả? The most popular holiday in Vietnam. 30 tháng 4. What is that? The South Independence Day. South Independence. Which drink do people in Vietnam drink the most? Coffee. In Tet. Yeah. What do the kids get? Lizzie is named Lucky Money. Most popular food in Vietnam. Món ăn nào phổ biến nhất? Cơm tấm. Come top. Most popular food in Vietnam. Hủ tiếu. What do people recognize throughout the world? What do they recognize Vietnam? We are wearing the very traditional hat. It's called non lap. Because when somebody says Vietnam, they think of the Vietnam War. Yeah. That's number one. And number two is rice. Rice. Vietnamese rice. Yeah. For, let's say they don't want to have bad luck. What do you do for good luck? If I'm facing bad luck, what do I do for good luck? Going to eat balut. What's the lucky number of Vietnamese? 3 and 6. Số 3 là tài, 3 tài là tiền. represent for money. 6 là tượng trưng cho là số 6 tượng trưng cho lộc, lộc là tài lộc. Hi Iranian, I want to say that thank a lot for the country. تشکر میکنم به تمام کشور. When I come here, I met a lot of people. They're very friendly, خیلی helpful. آدمای In my opinion, Iran is very hot. تعجب میکنن که سرده. But when I come here, oh my God, it's winter. I even seen the autumn, very beautiful on the street. این دوستان اینجا هستن میخوان از شما تشکر بکنن. Chia buồn cùng người dân Iran chiến vừa rồi, tôi xin thành thật chia buồn cùng các bạn. Rồi một buổi làm việc rất là kỳ công, tốn nguyên ngày của mình luôn. Ở Tehran không có làm được gì hết trơn, còn đi phỏng vấn nữa chứ. Việt Nam không có đài truyền hình rồi mời đi phỏng vấn, mà qua tới Iran bị mời chứ Giang. Mời đi từ sáng tới
giờ luôn thì ghê. Ồ, mời từ sáng 8 giờ sáng cho tới bây giờ là 10 giờ tối rồi đó. Mà bên này không biết làm việc gì mà kỳ co tới giờ chưa xong nữa. Mà phỏng vấn gì đâu. Quay đó là đơn giản không biết sao tao quay lâu dữ trời. Kịch bản thì không biết làm gì mà hỏi những cái câu nào là cái gì, những nhân vật, những cái điều thịnh hành ở Việt Nam mình á. Về anh trai C2 của gì nữa. Biết trai C2 là cái gì? Mình còn không có coi nữa mà ở đây hỏi anh trai C2 là cái gì. Hỏi Nam Thư là ai? Thư là ai biết không? Nhiều thứ lắm, nói chung mấy cái điều mà gần đây á, mấy cái sự kiện hot ở Việt Nam giờ. Thank you. Thank you so much, my lady. Bye bye. Thank you. Thank you. Want to say something? Bye bye. Yeah, I said bye bye to him. Yeah. Lady, thank you so much. Okay, take care. Welcome. Thank you so much. Have a good day. If you happen to have any problem in Iran, you can call us. Okay, we will help you. Have a good day. Good day.